Xin chào tất cả các ông bà bố mẹ, chào mừng các ông bà bố mẹ đã đến với vòng chung kết của Spelling Bee 2025 của các bạn nhỏ khối khám phá 4 sang 5 tuổi ạ. Cuộc thi của các con sẽ diễn ra trong một ít phút nữa thôi ạ. Các ông bà bố mẹ hãy cùng cổ vũ cho các con từ nhà thật nhiệt tình nhá. Cảm ơn mọi người ạ. Everyone excited? Yeah. Are you excited? Okay, hi everyone and welcome to our exciting Spelling Bee! Yeah! This competition isn't about spelling words, it's about discovering the magic of English. So, we'll get to recognise the letters and sounds, you'll get to blend them into sentences, and you will get to practice listening, speaking and reading too. But most important part is you're going to fall in love with learning English. So we will have 4 main rounds and special rescue round. The first round, Miss Ngọc can you show it? The first round is warming up round. We have the easy question to help you get started. The second round, we will move up round, and we have a little harder questions. And the rescue round, let's try our best and get back to the game. Are you excited? Yes. We have the 4th round, flying up round. It's time for some tricky questions. It's just a little bit hard. And the last round is final round. Who will have more points and many points will get to the champion. Okay? So, teacher. Okay guys, so each round has 10 questions. For each correct answer, you'll get 1 point. The player with the most points at the end will move to the next round. Let's try our best and have lots of fun. Are you ready? Con gái tập trung lắm nè Minh nha. But this time we will have some rules for you. Minh cổ vũ cho con gái nhá. Everyone say it loud. Rules number 1. Sit nicely. Rules number 2. Listen to teachers. Rules number 3. Can you look at your friend's answer? No, we say don't look at your friend's answer. And rules number 4 is when I count to number 0, you show up your answer high or low. High or low? High answer. Okay, are you ready? Yes, let's get started with the number 1. Okay, I want you to listen and choose the correct image. Sing. Sing. Is that 1, 2 or 3? The word is sing. Time starts. Three, 1, 0. Wow. Well done, guys. The answer is number 3. So, everyone, when you show up the answer, let's hold like this and show it up. Okay? Show it up one more time, number 3 for me. 3! Yes, very good. Thank you. Ready for the number 2. What is the picture of the word? Pocket. Pocket. 1, 2, or 3. Time starts. Zero. So, wow, I see the answer
Grass. Grass is in picture number 1, 2, or 3. The word is grass. 10, 15 seconds start now. Okay, question number 5. Hook. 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 So it's picture number 1, picture number 2, or picture number 3. The word is hook. Time starts. The answer is number 1. Great job, guys. Great job. Congratulations. Next question. We have the number 6. Chuột ơi. What is this? Look at the picture. What is this? Number 1. Rope. Number 2. Jump. Number 3. Rich. Listen one more time. What is this? Number 1, rope. Number 2, jump. Number 3, reach. Time starts. Remember. Number 7. Question number 7. Look at the picture and answer the question. What is it? 1, tape. 2, paint. Or 3, light. So have a look at the picture and tell me, is it number 1, tape, number 2, paint, or number 3, light? Time starts now. Answers now. The answer is number 1. Good job. Great job, guys. Great job. Question number 7 is next is number 8. What is this? Remember? B
grasshopper. Number 3, ladybug. One more time. What is this? 1, beetle. 2, grasshopper. 3, ladybug. 10 starts. Don't show up the answer right now. Put it out, please. Who's sitting down? Show me your answers now. The answer is number 2, the grasshopper. Very good, everyone. Okay, guys, so for this round, you need to listen and find the letter that you hear. Okay, so you need to be quiet and listen and find the letter that you hear. The judge will give you the basket. In the basket, you will have the letters. Alright? Cha mẹ Hằng, thể lệ thi của các con là các bạn nhỏ sẽ lần lượt trải qua các câu hỏi ở các vòng. Với mỗi câu trả lời đúng thì các con sẽ giành được 1 điểm. Cuối mỗi vòng thì các con sẽ được tổng số điểm của mình trong vòng thi đó, và các bạn nhỏ có số điểm cao nhất sẽ bước vào vòng tiếp theo. Đó. Sau vòng 1 và vòng 2 các con sẽ có một vòng là vòng cứ chợ. Khi đó thì các con đã bị loại ra khỏi sàn đấu, sẽ có cơ hội 2 để có thể quay trở lại sàn đấu, tiếp tục tham gia vào vòng 3 và vòng 4 ạ. Bạn nhỏ có số điểm tổng cao nhất của vòng 3 và vòng 4 sẽ trở thành nhà vô địch của cuộc thi năm nay ạ. Các con đang ở trong vòng thi warm up, là những câu hỏi rất là đơn giản, nhận diện từ vựng và chữ cái thôi ạ, để bắt đầu khởi động cuộc thi một cách vui vẻ. Bố mẹ tiếp tục phục vụ cho các bạn nha. Bắt tay ạ. Find me the letter and find me the letter and time starts. Then you can guys find the letter N. Find in your basket. Oh, Hide it, hide it. you know it. 2, 1, show me. Good job, guys. Letter. And Letter. And it's correct answer. Yay! Good job. good job, guys. Good job. Anyone who wants to go pee, stand up and go pee quickly. You have 5 seconds. Okay, got 5 seconds for pee. Go, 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 go. Go, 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 Go go, pee, go. go pee. Các bạn nhỏ vừa mới trải qua 10 câu hỏi của vòng thi khởi động đầu tiên rồi ạ. Các con làm rất là tốt luôn. Đó, hy vọng là các bạn nhỏ sẽ tiếp tục phát huy và làm tốt như thế này ở các vòng thi tiếp theo, và nơi mà các câu hỏi sẽ khó hơn ạ. We're going to go pee right now. Go, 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 go. Is everyone having fun? Is it fun, everyone? Is it hard or easy for you? It's easy, right? Very good. Easy peasy, lemons, easy. Who's sitting guys? Very good. I want to ask Bachi, how do you feel now? How do you feel? Are you happy? Yes. Are you excited? Yes. High five. Let's do your best. Next one, teacher Jack. Do you want to ask a boy? Oh, we can find a boy who should be fine. Hello, boy. Boy, hey. Yes. You're feeling yes? Are you feeling happy, scared, excited? Happy. You're happy. Great job. Great job. How are you feeling? I am
Has no problems? Các bạn thanh niên của Miss Hằng ơi, vì là qua vòng đầu tiên chúng mình sẽ tính điểm, mỗi câu đúng chúng mình sẽ được mấy điểm ạ? 1 điểm, đúng không? Nhưng câu trả lời sai thì chưa có điểm. Trên đây là kết quả của ban giám khảo của các mẹ đã chấm. Bây giờ Miss Hằng sẽ đọc tên những bạn mà điểm hơi thấp một chút thì chúng mình sẽ ngồi ra phía đằng sau để cổ vũ các bạn nhé, được không? Sau đó là tí nữa đến vòng giải cứu những con ong thật là vui nhộn luôn, thì chúng mình lại quay trở về được không? Ok không? Quay trở về với lại sẽ chiến thắng được chưa? Rồi, ok. Nguyễn Đức Minh Khôi. Khôi ơi, mời con ra này. Minh Khôi chuẩn nha. Nguyễn Nhật Minh. Đặng Đức Chí, ông gì? Hoàng Triều Dương, Trung Minh Đức, Hà Phúc Hưng, Trần Phú Long, Nguyễn Hoàng Bảo Nam, Giang Nhật, Nguyễn Trần Bảo Thư. Và chúc mừng các chiến binh của chúng mình sẽ tiếp tục vào vòng số 2. Great job, guys. Great job. Okay, so are you ready? Who are we? Are we the champion? Yes, of course. Now let's try our best to number 1, round 2. Moving up. Okay, guys. Question number 1. What is the letter D for? So, which one of these words begins with the letter D? Is it 1, 2, or 3? So, which one of these words begins with the letter D? Is it number 1, number 2, or number 3? Time starts now. What is the letter D for? 1, 2, or 3? Choose the correct answer. Hello? Letter D is for dance. Picture 2. Sit down. We will have the points, okay? Remember. Be quiet. Listen to the teacher. What is the letter L for? Letter L for picture. 1, 2, 3. Time starts. Show up. The letter L is for lamp. Is it the picture 3? Great job, guys. Great job. Good job. You did Hi, not guys. miss. Question number 3. Which one of these words begins with the letter C? Is it 1, 2, or 3? So which one of these begins with the letter C? Is it 1, 2, or 3? This time starts now. Letter C for 1, 2, 3. 5, 4, 3, 2, 1, 0. The answer is number 1. Okay. guys. So, So say circle. ask some students. Me. What is it? Hey, great job. Good job. Okay, E. What is it? C. C for Line. right? And what about the picture 2? Who knows? Raise your hand. Tell me. Yes, sweet.
Okay, question number 5. Oh, can you put your young man put that down, please? Thank you. Don't Okay. talk with your friends. Which one of these is a letter S word? Is it 1, 2, or 3? So which one of these is a letter S word? Letter S. 1, 2, or 3? Time starts now. Câu hỏi có vẻ khá là dễ dàng với các bạn nhỏ. Các con trả lời các câu từ nãy đến giờ đúng rất là nhiều. Ở vòng 1 khi mà các bạn nhỏ đang tạm thời bị đoạn khỏi sân khấu ấy ạ, các con cũng trả lời được rất nhiều các câu hỏi và điểm của các bạn cũng khá là cao. Hy vọng là chúng mình sẽ tiếp tục làm tốt, tập trung như thế này để ở những câu hỏi khó hơn nữa chúng mình vẫn có thể trả lời được đúng. Chào bố Sơn ạ, chào mẹ Hồng ạ. Đây là cuộc thi của các em khối khám phá 4-5 tuổi ạ. Cuộc thi của các anh chị khối tự lập 506 sẽ diễn ra vào sáng ngày mai ạ. Bố mẹ nhớ đón xem để cổ vũ cho các con nha. Look at the picture. How many mice do you see? Number 1, I see 5 mice. Number 2, I see 7 mice. Number 3, I see 3 mice. One more time. Look at the picture and tell me the answer. How many mice do you see? 1, 5 mice. 2, 7 mice. 3 mice. Show up. Okay, so let me ask somebody here. Hello, boy. Can you stand up? Can you tell me how many mice do you see? 3. I see 3 mice. Some girls here. Okay, let me see. Hello, please. How many mice do you see? I see 3. Good job, everyone. So, how many mice do you see? Stand it out. 3 mice. Very good. Alright guys, moving on. Question number 8. Okay, what goes on your feet? So which one of these go on your feet? Is it number 1, a cap? Number 2, shoes? Or number 3, shirt? So which one of these would you wear on your feet? Is it number 1, a cap? Number 2, shoes? Or number 3, a shirt? Your time starts now. What goes on your feet? 1, cap. 2, shoes. Or 3, shirt. 0. Okay guys, what is it? What are they? What do you wear on your feet? You wear? Anyone say it loud? Shoes. Yeah, good job guys. Yeah, you wear shoes on your feet. Do we wear the t-shirt on your feet? No. Do we wear the cap on your feet? No. Cứ cho đi. Con thấy Question number biết 9. rồi nhưng mà mình chưa loại đâu. Where is her green home? Look at the picture. Where is her green home? Number 1, on her head. Number 2, on her nose. Number 3, on the floor. One more time. Where is her green home? 1, on her head. Number 2, on her nose. Number 3, on the floor. Time
her comb? Where is her comb? Where's her comb? It's on her Head. nice. One more time, nice and loud. It's On head. Very yeah, good. great job. It's on her head. Great job, guys. Well done. Okay, so everyone, touch your head, please. Touch your head. Where's her comb? Do you know on your head? What is it? On her. Look at your friends. Look at your friends. What is on your head? What is on your friend's head? Is it a bee or a bird? Is it a bee? Is it a bird? Ôi. Is it a butterfly? No. Is it an alligator? Or is it an elephant? No way, right? Because today we are the bee. Bee and we buzz. Right? Okay, good. Next one. Number 9. Okay, guys, question number 10. I want you to look at the picture and answer the question. Okay, where do they look for the markers? So they're looking for the markers. Where are they looking for the markers? Is it number 1, in the trash? Number 2, under the chair? Or number 3, in the bags? So, where are they looking for the markers? Is it number 1, in the trash? Number 2, under the chair? Or number 3, in the bags? Your time starts now. Where do they look for the markers? Look at the picture. Number 1, in the trash. 2, under the chair. Or 3, in the bags. Show up. It is. Hey, great job, guys. It is under the chair. Very good. Great job, guys. Great job. So it's time for counting points. Okay, guys, how are we doing? Oh, sitting nicely. And do you want to dance after that? Yes. Now, teacher, Jack will ask you some questions here. How are you feeling? How do you feel? Are you hungry? Are you happy? Are you scared? Are you excited? Good job, good. Yes. Who else? Who have you not spoken to today? Hello. What's your name? And how are you feeling? I'm hungry. Are you hungry? Happy. Great job. Okay. Hello. What's your name? And how old are you? 5 years old. And how do you feel? Great job. Okay, one more. You young man. Hello, young man. What's your name? Nice to meet you. And how old are you? How old are you? 4 years old. Nice. And what's your favourite food? Do you like pizza, ice cream, hamburger? Hamburger, me too. Are you having fun? Great job. Okay, whoa.
That's okay. You're good. Alright, we're gonna do this. Stand up. Okay, straight up. You're good. Leg. Hello. Excellent result. Anyone sit nicely? Who's sitting nicely? I don't see. Who's sitting nicely? Rồi, bây giờ các bạn sẽ đọc kết quả của cuộc thi vòng số 2 như sau. Các bạn đọc những bạn nào mà chưa được điểm cao thì chúng mình lại ngồi về phía đằng sau để ủng hộ các bạn nhé. Được không? Tí nữa chuẩn bị vào cứu trợ rồi. Sẵn sàng không? Có không? Rồi, thì cái sản phẩm này. Hãy đầu tiên là Trương Minh Lôi. Được không? Mai Hiển Long. Khuất Phương Anh Yên. Lê Hoàng Dương Sóc. Đào Ngân Thang Subin. Nguyễn Văn Hoa ỉ. Đặng Đức Trí. Phạm Ngọc Trường. Nguyễn Anh Thư. Và những người còn lại ở trên sân của chúng ta là tiếp tục thi đấu. Okay, everyone. So now we will move So now I need
what's going to happen is teacher is going to show you a flashcard. Okay, now 2 students at the start of the line are going to take turns and the last one. Okay, so remember. Khám phá ơi. Yes, teacher. Khám phá ơi. Yes, teacher. Teacher will show you the flashcard, and you have to say a louder word. Finish. Go back to the last line and take turn to your friends. You understand? Yes. Yeah. So which team finish say the words first will be the winner. You sure? Now let's. Team one, are you feeling good? Are you feeling good? Are we going to win? Okay. For the first, let's try. One more time, right, teacher? Yeah, one more time. Oh, the first time for them to try it. Alright guys, this is just a practice, okay? This is just Yeah, practice. just practice. Okay. Okay, team 1, are you ready? Team 2, are you ready? Team 1, are you ready? Are you ready? Okay, here we go. 3, 2, 1, show. Go, go back, go, back. Yeah, go, go, back, go. Good job. Okay, really good. Yeah, okay, run back, run. Good job, run back, go back. Yeah, tons. And back, go. Yeah, good job. Okay, everyone. So now you understand how we play, right? Okay. Alright, team. Come here, team 1, in front of team 1. Các bố mẹ, đây là vòng cứu trợ đầu tiên của cuộc thi ạ. Và các con sẽ chia thành 2 đội để tham gia một phần thi. Đội nào giành chiến thắng là đội hoàn thành tập thể, có thể đọc một từ trong tập thể nhanh hơn, hoàn thành chính xác hơn sẽ là đội chiến thắng, và tất cả các thành viên trong đội chiến thắng sẽ được quay trở lại sân khấu ạ. So, I can say
Okay guys, one at a time, you are back in the game, which is as follows. All you sit back in your space. 5, 4, 3, Các bạn nhỏ đang chuẩn bị bước vào vòng 4, vòng 3. Vòng 3 flying up. Alright, welcome back to the competition, guys. Is everyone still having fun? Are we still having fun? Alright, guys, so welcome back to the competition. We're now going into round 3. We are flying up. Up to the moon. You want to go up to the moon? Yes. Question number 1. Let's find means a side word. The. Find means a side word. The. Time starts. Now. Okay, so looking for the word the. Is it 1, 2, or 3? Okay, looking for the word the. Show up. Alright, great now, guys. It is number 1. The. Alright, guys, moving on to question number 2. I am looking for the word see. See. I'm looking for the word see. As in, I see a big banana. So I'm looking for the word see. Is it number 1, 2, or 3? Looking for the word see. The time starts now. Put the answer down, one. Answer down on the floor. 4, 3, 2, 1, 0. The answer is number 3. Hooray! Now, As in, I see lots of really clever children. Well done, guys. Great job. Miss Ham made the word side word I. Side word I. Time starts now. Zero. The answer is number 1. Very good. Alright, guys. Great job. Moving on to question number 4. Question number 4. I am looking for the word is. I'm looking for the word is. So, number 1, 2, or 3. I'm looking for the word is. The time starts now. I'm looking for the word is. Is. Sit nicely. 3, 2, 1. Show me your answers now. Wowie. Great job, guys. The answer Great is job. number 1.
teacher is very happy with his class today. Great job, guys. I need everyone to put the answer down on the floor, okay? Now, each of you will have the basket. Alright guys, so in front of you, you have a basket full of the sight word. So, in a moment, teacher will ask you for a word. You need to have a look in your basket and find it. Alright guys, the first word I'm looking for is look. The first word I'm looking for is look. Find me the word look in the basket. Don't look at your friends. Hide it, hide it, hide it, hide it. Hide it on the floor. Okay, show me your answers now. Very good, everyone. The sign word is? I don't hear. The sign word is? Look. Very good. As in, look at all these amazing students. Great job, guys. Everyone, so how do you think about this question? Did you learn the sign word in the class? Did you learn the sign word? You learn the sign word like. Who knows the sign word like? Show me. Raise it up. Raise it up. Oh, me. Do you know how to spell the word like? Do you know the sign word? I know sign word like. Very good. Okay. Another sign word that I want to ask you. Do you know the sign word Who knows the sign word Yes. Who knows another sign word? Not the sign word Who knows? Tell me one more sign word that you know. Like. Very good. Yes. Tell me the sign word that you know. I know. Very good. Can you make a sentence with the sign word the? I see the. Good job. Next one. Pete, what sign word do you know? Already. Okay. Very good. Okay. Let me see. Tell me the sign word you know here. Wow, many sign words. And your order is very nice. Can you make a sentence with the sign word two? Can you go to school by bus? Do you walk to school? Yes. Yeah, okay. Good job. Basket, please. Okay. Alright. Are you ready for the next question? Number 7. Okay, guys. Okay, guys. The next word I'm looking for is big. Who can find me the word big? Yes, I'm looking for big. Your time starts now. Remember, find the word, don't show it yet. Find the word, don't show it yet. I'm looking for the word big. Don't say that to your friends. Time answer. Big. 3. Go up. Alright, words up, words up, words up. Okay, great job. Yes, big.
B-I-G, big. Good job, guys. Great job. Okay, hands up. Who thinks they can use big in a sentence? Who thinks they can use the word big in a sentence? Okay. Can you use the word big in a sentence for me? Yeah, great job. B-I-G. Now, how would you use the word big? So you could say, I have a big hat. Or what sentence would you make using the word big? I have a big house. Nice, very good. What about you, young man? Do you use the sentence using the word big? I have a big house. Okay, very good, very good, very good. All right, moving on. What's our next question, Sam? Okay, next one. Number 8. Let's find me the sign word 4. Find me the sign word 4. Time start now. Word 4. 4. As in, I have eggs for breakfast. 4. Show up. Very good, everyone. All right, great job. Yes, good. How do you spell the sign word 4? Right now. Very good, everyone. Yay! Good job. The next number 9. All right, good. So now, everyone, number 9. What do you use to swim? Look at the picture. Choose the answer. 1, 2, or 3. Okay. Look at the picture. What do you use to swim? Number 1. Hands and knees. Number 2. Arms and legs. Number 3. Head and shoulders. Look at the picture. What do you use to swim? 1. Hands and knees. 2. Arms and legs. 3. Head and shoulders. Time starts now. Teacher Jack and I ask you, do you know how to swim? I do know how to swim, yes. I'm a very good swimmer. What about yourself? Can you swim? I cannot. Oh. Can you teach me how to swim here, please? Who knows how to swim? Hands up. Who knows swim? Who knows how to swim? Raise up. Now, do you use your hands and knees to swim? Do you use your arms and legs? Or do you use your head and shoulders? So, the answer is arms and legs. Arms and legs. Number 2, arms and legs. Great job, guys. Great job. Number 10. Oh, fantastic. I love this song. Okay, so what do the little ducks do when Mother Duck says quack, quack, quack? What do the little ducks do when Mother Duck says quack, quack, quack? Do they 1, come walking back? Do they 2, run away? Do they 3, go out to play? Are you ready? Your time starts now. So number 1, they come walking back. Number 2, they run away. Number 3, they go out to play.
Does anybody know what's a baby duck called? Anybody know? Alright guys, this is round 4 and the final round. Are you ready? Are you ready? Alright, Miss Hack, what are we going to do? Okay, so now, Mr. I will ask you some easy questions. Ooh, I'm excited. Do you want to answer the question? Now, the word that I have is C-A-T, and this is one of the animals. It makes the sound meow. What is it? Very good. Next one. It has 3 letters. It has the letter G, O, G. It makes the sound. It makes the sound. What is it? Dog. Is it a wolf? No, I don't think so. Little Jack. I don't think it's the wolf. I have the long trunk, and I have 4 big legs, and I can stomp like this. What animal am I? Can you do like me? A big and long trunk, and say, what about the bees? How does the bee make the sound? Right? Okay, so teacher, can you ask some question here? I certainly can. I would love to. I just want to. Okay guys, how are we going to do it? Who wants to answer some questions? Hello. What's your name? Hello, mate. Are you happy? Oh, that's a good way to ask it. Do you like English? Do you like learning English? Yes, you do. Oh, fantastic. Oh, I'm a little way because the speaker is giving us a bit of contact. Can we have a high five? Wow, good job, Sandra. Hello, young lady. What's your name? Hello, me, or another me. Me. Are you excited? Are you excited? Are you excited to be here? No. Why not? Are you scared? Are you happy? Great job, great job. What's your name? So, how old are you? Happy. How old are you? Are you 5 years old? Yeah. Great job. Can you show me a happy face? Can you show me a happy face? Happy face. Good job, good job. Go on then, young man. What's your name? Hello. And are you ready? Yes? Excellent. Okay, time for one more. Hands up. Okay. Hello. What's your name? Are you excited? Do you like learning English? Good, good. And what's your name? And what's your favourite word in English? Yes, it's your favourite word. That is a good, good word. Now, can you show me your happy face? Show me your happy face. Now show me a scary face. Show me a sad face. Nice, good job. Alright guys, moving on. What have we got next this time? Okay, các bạn nhỏ thân mến của Miss Hằng ơi! Ai yêu Miss Hằng ở đây? Ok các bạn, cô thấy mệt không? Nhưng cô thấy vui không? Trên là Miss Hằng thấy kết quả của vòng cuối cùng là vòng final round. Có 6 bạn trên team. Ok, rồi bây giờ Miss Hằng sẽ đọc tên. Chúc mừng các bạn ở lại.
con đã có kết quả vào vòng chung kết rồi ạ. Tất cả các bạn nhỏ được gọi tên sẽ là các bạn nhỏ tham gia vòng chung kết cuối cùng để tìm ra nhà vô địch của chúng ta ngày hôm nay ạ. Tình Nhu, Phạm Thu Thảo, Lê Quỳnh Trang, Đặng Đức Trí, Đặng Đức Trí nào? Nguyễn Tuấn Minh Chiết, Nguyễn Anh Thư, Quất Dương Anh Minh, Nguyễn Ngọc Minh Anh, Lê Hoàng Dương Sóc. Chúc mừng các bạn là người cao cuối cùng. Rồi, mời các bạn mà chưa có cờ, chưa có cái sẵn cái tên thì chúng mình sẽ ngồi ngay dưới đây để cùng các bạn nào. Alright, great job, guys. Great job. Round of applause for our runners up. Great job, guys. Great job. Okay, everyone, I need you put the flag on the floor and stand up. Do you want to dance? You want to dance like me? Let's pick up. Okay, Miss Ngọc Anh, can you open the song for DJ Happy for me? Oh, this is an absolute banger. Oh, freeze there. Are you ready? Đây là 13 gương mặt sẽ tham gia vào vòng chung kết của Spelling Bee ạ. Chúng mình cố lên nha. Vòng cuối sẽ rất là khó đó. Let's go. Leg shot. Three, two, one.
word. Okay, look at the picture and choose the correct word. So, what is it? Is it number 1, a bird? So everyone, if you look at the words here, look at the picture and raise up the flag if you have the answer. Right? Okay. If you have the answer, raise up the flag. Okay? Okay, if you know the correct answer, if it's 1, 2 or 3, raise up the flag. Okay guys, chúng mình nghe lại được chưa nhá? Đây là vòng chung kết đúng không? Tập trung này, chúng mình có muốn giành chiến thắng không ạ? Thế thì chúng mình sẽ cần phải hết sức tập trung, bởi vì đây sẽ vòng cuối cùng quyết định xem là nhà vô địch của chúng ta hôm nay sẽ là ai đấy. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ công bố luật chơi nhé. Luật chơi của chúng ta như sau, chúng ta sẽ có các câu hỏi và mình sẽ cần nhìn vào câu hỏi và chọn các đáp án 1, 2 hoặc là 3 giống như là từ lúc nãy giờ mình chơi á. Sau khi công bố đáp án của câu hỏi, Miss Hằng và Teacher Jack sẽ hỏi chúng mình xem là bạn nào có thể đánh vần từ vựng này. Bạn nào có thể đánh vần. Sau khi Miss Hằng đến 1, 2, 3, on 3 thì chúng mình sẽ giơ thật cao lá cờ chúng mình lên. Bạn nào giơ lá cờ nhanh nhất sẽ giành được quyền để đánh vần từ vựng đó. Ok ạ? Nếu mà chúng mình đánh vần từ vựng đó, chúng mình sẽ được cộng thêm 1 điểm nữa. Được chưa? Rồi, và nếu như mà chúng mình đánh vần sai thì sao ạ? Thì cơ hội sẽ dành cho các bạn còn lại. Các bạn rõ chưa ạ? Ok, rồi. That's it. Are you ready? Okay. Now, question number 1. Look at the picture. What is it? Number 1, number 2, and number 3. Time starts. Okay, so number 1, 2 or 3. Look at the picture and tell me it's number 1, 2 or 3. Show me your answers now. And the correct answer is, what is it? What is it, guys? Black. And it's number 3. Good job, everyone. Everyone get the correct answer. Good job. Black. Okay, so now, who can spell the word black? 1, 2, 3. The first one raising the flag is okay. Can you spell the word? Good job. Great job. Alright, flags down. Next question. Alright, flags down, flags down. We need your numbers. So, Get the card first. big cards. So, look at the picture and choose the correct word. So, have a look at the picture. Is this number 1, number 2, or number 3? Time starts. Okay, get your cards ready. Don't show it yet, but get your cards ready to go. 5, 4, 3, 2, 1. Show your answers. Yeah, great job, guys. Great job. What color is anyone? Good. Now, ready for show me the flag. Alright, numbers down, flags ready. Are you ready? Ready? Flags down. Ready? No. When I count to 0, show up. Okay, put it out. Put it down. 3, 2, 1, 0. Whoa, they were fast. Okay, so, Sula, can you spell the word for me? Okay, so it is not correct answer. Good Okay. job, good job. Long turn for our friends. Put on up down. 3, 2,
down, cards ready. Choose the answer. 1, 2, or 3. Time starts. Three, 2, 1, 0. What is it, everyone? Say aloud. Pets, right? Get ready to get the flag. Hold your flag. Hands ready, flags down. Flag. Hold your flag. Are you ready? Count to 0 now. 3, 2, 1, 0. Wow, that was fast. One more time. So. Yeah. Keep doing. E. One letter comes after P. Flags ready. Remember, when it comes to 0. Flags down. 3, 2, 1, 0. Okay, who's first? Okay, Chang, stand up to me. So, I want you to spell the word pants. Okay, spell the word pants. Well done! Fantastic, that's absolutely brilliant. Well done, great job, great job. Okay, have a look at the picture. What is it? So, what are they having? Is it number 1, fun? Sorry, number 1, number 2, or number 3? Are you ready? Have a look at the picture. Is it number 1, number 2, or number 3? Time starts. Don't look at the friend's answer. Make it strong. 4, 3, 2, 1. Alright, great job, guys. It's number 1. What are they doing? They're having? Yeah, good job, louder. What are they doing? They're having? Yeah, great job, guys. Great job. Okay, so cards down and flags ready. Are you ready? Okay, flags ready? 3, 2, 1, 0. Wow, that was fast. Who's next? Okay, stop. Can you stand up and tell me? Yeah, great job, great job. F-U-N is the correct answer. Okay, we have question number 5. Look at the picture and choose the correct word. Sorry, is it number 1, number 2, or number 3? Time starts now. Numbers ready, not flags. Flags now, get your numbers ready. Hold
Flags down. One more time. Go. Everyone, put it down, please. 3, 2, 1, 0. Oh, a few people jumping down there. Right. A few people jumping down. Good job. What is this word? Monkey. Very good. Monkey. Well done. All right. Okay, let's have a look at the sun. We've got this beautiful picture here. What is it? Is it number 1, 2, or 3? Get your numbers ready. Now. Wow. The answer is number 3. What is it? It's a nice job, well done. It's a zebra. All right, guys. Numbers down, flags ready. Are we ready? Okay, numbers down, flags ready. Now, hold your hands. 3, 2, 1. Whoa. Okay. I'm sorry. I need to count 0, right? Need to count to 0. I will try. Okay. 3. Flags down. 0 now. 3, 2. Remember to 0 now. Not 3, 2. Get to 0. If you hold this to number 1 up, no count. Full stop. No full stop. Yeah. 3, 2, 1, 0. Who's first up to 0? Thingy. Who's up? Yes, thingy. All right. Come here. Be careful with these people out there. Can you spell the word? Okay, it is the word zebra, but it's the not correct answer. So sorry to hear that. Now everyone get ready. Good job, man. Good job. Put your next one. 3, 2, 1, 0. Who's first after 0? Yes, tell me. Oh, not a D. Sorry, it's not Not a D. It's not a D. They do look similar. They do look very similar. All right, guys, ready? 3, 2, 1, 0. Joey boy. Anyone, listen. Letter B has a belly, right? Let's be good. Belly and letter B has a S, right? Okay, next question. Okay, so now. Okay, chúng ta ơi, từ này là chúng mình sẽ có rất nhiều câu hỏi đúng không nhỉ? Và bạn nào cũng cực kỳ là tập trung và các cô, các thầy cảm thấy là chúng mình trả lời rất là tốt luôn. Bây giờ chúng mình có muốn tham gia một trò chơi nữa không nào? Điều quản lý phụ quyết định nha. Bây giờ chúng ta có bao nhiêu bạn ở trên sân nhỉ? Chúng ta có 13 bạn nhỏ ở trên sân. Và 13 bạn nhỏ này sẽ được chia ra thành chúng mình gọi là stand up. Everyone stand up. And make a line. Make a line, make a line. Make a line with his hands as well. Ok, lượt thi của vòng thi của chúng ta như sau. Là nghe các bạn ơi. Ở trong đây biết thầm, ở đây đang là một chiếc rổ trong này có rất nhiều các thẻ từ ngẫu nhiên. Chúng mình sẽ lần lượt từng bạn một đi lên đây và bóc lấy một thẻ từ bất kỳ. Chúng
Good job, though. Great job. Really good job.
some champions here. Chúng mình ơi, kết quả đã được có rồi. Bây giờ tôi xin mời tất cả chúng mình quay trở lại sân khấu ạ, quay trở lại chỗ ngồi đang ở chúng mình nhé. Xin mời tất cả các bạn quay trở lại ạ. Okay, các bạn ơi, Good job, guys. everyone sit down, please. Chúng mình ơi, thế là vừa rồi chúng mình đã trải qua cuộc thi Spelling Bee và chúng mình có biết là chúng mình đã trả lời bao nhiêu câu hỏi không? Chúng mình có biết không? Rất nhiều luôn, nhưng chắc là chưa ai nhớ đâu. Chúng mình đã trải qua 40 câu hỏi đấy các bạn ạ. Wow, 40 câu hỏi liền. Và trong 40 câu hỏi này chúng mình có biết khi mà nhìn đến tờ kết quả thì các con thấy điều gì không? Các thầy cô thấy điều gì không? Đó là số điểm của chúng mình có các vòng rất là cao luôn, rất là cao. Trung bình là 7 điểm, 7 trên 10 điểm. Điều đó chứng tỏ là chúng mình đã đều rất là cố gắng tập trung và trả lời đúng rất nhiều câu hỏi đấy. Kể cả những bạn của chúng mình chưa được vào vòng trong và đang cổ vũ cho các bạn thi chung kết, nhưng mà chúng mình đều đã làm rất là tốt. Và mong muốn tất cả chúng mình sẽ cùng nhau vỗ tay và tromba lên thật to để khen chúng mình đúng không ạ? Great job, great job. Good job everyone. Really a wonderful job today. Và chúng mình có biết là vòng thi cuối cùng vừa rồi ấy rất là đặc biệt, khó đúng không? Chúng mình không được nhìn chữ này mà phải tự nhớ trong đầu để có thể đánh vần đúng từ tiếng Anh đấy, chỉ được nghe thôi. Đấy. Thế nhưng mà chúng mình cũng đã trả lời rất là chính xác và có rất là nhiều bạn đã có thể đánh vần tiếng Anh rất là tốt rồi. Thế chúng mình mong muốn là sang năm học sau, khi mà chúng mình học lớp 1 và lớn 5, 6 tuổi mình sẽ biết nhiều từ tiếng Anh hơn không? Chúng mình mong muốn mình có thể đánh vần tất cả các từ tiếng Anh mà mình học không? Thế thì chúng mình phải làm gì nhỉ? Phải làm gì nhỉ? Học thật chăm này, chính là thật là tập trung này, và thật là hăng hái cho tay phát biểu bài tương tác với thầy, với cô ở trên lớp học tiếng Anh rất là nhiều đúng không? Vì chúng mình sẽ biết thêm rất nhiều từ tiếng Anh rất là tốt đấy. Ok, rồi. Now we have the final results. Bây giờ kết quả đầu tiên là xem là kết quả như này thế nào các bạn? Tổng điểm của các vòng thi số 3, số 4 và vòng thi phụ đã được các cô tính cộng lại, và top A của chúng ta sẽ là những bạn nhỏ có số điểm cao nhất ạ. Và đó là Great job, guys. Great job. Right, let's thank you very much. What have been called? All right. Been called any words? Been called, how do you feel? Been called, how do you feel? How do you feel? Are you happy? How are you feeling, young man? Congratulations. How do you feel? Great job. Woo!
picture. Hey, get it back to the rest of the talk. Good job, good job. Well, I'm proud of you guys. Great job. All did yourself proud. Bắp ơi, mẹ nói là bắp đừng buồn. Bắp ơi, mẹ Tú nói là bắp đừng buồn, bắp đã cố gắng hết sức rồi. Mẹ đang nhắn tin trong này thế này. Chúc mừng tất cả các con. Đây, các bạn đã làm rất là tốt đấy ạ. Bố mẹ ở đây là sẽ có thể cùng nhau chụp ảnh và lưu giữ lại khoảnh khắc này. Cảm ơn các ông bà bố mẹ đã cổ vũ cho các bạn ạ. Ngày mai sẽ là chung kết của độ tuổi 5 sang 6 tuổi. Và rất mong là ông bà bố mẹ của các bạn nhỏ lớp tự lập cũng như là bố mẹ, ông bà của các khối lớp khác cũng có thể dành một chút thời gian để cổ vũ cho tất cả các con. Hôm nay bố mẹ hãy về nói chuyện với các bạn nha. Đây, cảm ơn tất cả các ông bà bố mẹ đã cổ vũ ạ. Em sẽ kết thúc livestream của chúng ta ngày hôm nay ở đây ạ. Bố mẹ ông bà nhớ khen các con nha.